Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá. Tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Sau 2 tập đầu tiên của vòng tuyên chiến, đội hình của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 đã có sự thay đổi. Và hôm nay, tập cuối cùng vòng tuyên chiến, 2 màn đối đầu ấn tượng của những gương mặt được mong chờ nhất. Nhân tố nào sẽ có chiến thuật thông minh? Kỷ lục sinh ra có phải để phá vỡ? Chưa chắc hôm nay là ngày mà vị trí của em sẽ bị đánh đổ. Chắc chắn là khi vào cuộc đấu thì em vẫn sẽ phải cẩn thận. Nhưng sự tự tin của em nó không thay đổi. Em cảm thấy là khả năng tính toán logic của em cũng không tệ, nên là em quyết định là đấu một trận đại số với anh Bách. Mới lớp 11 mà biết cái gì mà tới đây khiêu chiến với người ta. Em đã xem trên siêu trí tuệ thì thấy anh Quốc là một người cực kỳ giỏi. Thử thách của anh ta hoàn thành vô cùng nhanh và là nhà tài trợ 13 miền cho 50 triệu, nên em muốn tới đây để khiêu chiến những người được tiền. Tuyển thủ nào sẽ giành được chiếc vé đến đêm chung kết để chinh phục được giải thưởng đến từ 2 nhà tài trợ chính? Mì ba miền trao tặng các giải thưởng với tổng giá trị 500 triệu đồng hiện kim cùng bộ sản phẩm ba miền, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Giải thưởng đặc biệt 100 triệu đồng đến từ nhà tài trợ chính Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Hãy cùng đến với tập cuối vòng tuyên chiến cùng với MC Trấn Thành. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Chương trình do V-Channel thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V-Channel. Chương trình được phát sóng song song trên siêu ứng dụng Vion. Vion không thể rời mắt. Chúng tôi xin được cảm ơn 2 đơn vị tài trợ chính: Sting, vì cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt, và Mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Chúng ta sẽ một lần nữa gặp lại những vị giám khảo quen thuộc của chương trình, thưa quý vị. Giám khảo khoa học Trần Thành Nam, ca sĩ Tóc Tiên, nhà báo Lại Văn Sâm, và giám khảo khách mời Dương Anh Vũ. Lấy một lần nữa anh Thành muốn hỏi Tóc Tiên về cái việc mà em muốn xem những trận đấu của những đối thủ nặng ký mà mình đã hiểu về họ, hay là những đối thủ mới đến với chương trình. Bởi vì ở cái tập 1 em nói là 2 cái người đã biết thực lực của họ coi nó hấp dẫn hơn. Tập 2 em lại nói là cái người mới không biết năng lực về họ sẽ mang đến những điều bất ngờ hấp dẫn hơn. Ở tập 3 em có thay đổi câu trả lời của mình không? Anh ơi, bây giờ em mà thay đổi nữa là khán giả nghĩ em là người lật mặt nhất trên truyền hình luôn đó anh. Điều đó không đợi đến câu trả lời của em, khán giả đã biết ngay từ mùa 1. Thưa quý vị, ở tập vừa rồi Thái Tân đã chia tay với chương trình. Ai cũng tiếc cả, bởi vì năng lực mà bạn ấy đã mang đến ngay từ đầu chương trình là vi diệu. Tại vì đó là những cái năng lực nó vượt ngoài cái tầm kiểm soát của khoa học. Như vậy anh Sâm, anh có cho rằng là có những cái trận đấu sẽ làm uổng đi một số những tài năng của chương trình hay không? Cái đấy nó là cuộc sống. Chúng ta không thể nào có thể nói rằng là một nhà vô địch nào đấy cứ mãi mãi ngồi ở đó và không thể thay thế. Không, tôi không tin là trên đời này có ai đó mà không thể thay thế. Nhưng mà tôi rất thú vị với cái sự bất ngờ. Cho nên tôi luôn luôn mong là những người lạ hoắc của chúng ta chưa đến bao giờ họ đã mang tới những cái gì đấy để khiến tất cả chúng ta đều phải kinh ngạc, đúng không? Một chương trình truyền hình nó cuốn hút khán giả bởi cảm xúc, và cái sự bất ngờ ngạc nhiên chính là những cái cảm xúc mạnh ở khán giả. Cảm ơn anh Lại Văn Sâm. Riêng anh Dương Anh Vũ, với góc độ chuyên môn của mình thì anh thích những cái trận đấu mà đặt 2 đối thủ ở cùng bộ môn thi đấu với nhau. Theo anh thì cái đó nó kịch tính hơn, hay là 2 đối thủ mà trái bộ môn nhưng cùng phải thi chung một đề? Đối với em thì cái nào nó cũng có cái tính chất kịch tính riêng của nó. Nếu mà năng lực trùng với nhau, đỉnh cao mà đấu với nhau thì chúng ta sẽ khai phá được rất là nhiều thứ qua cái phần thi đó. Còn nếu trái năng lực mà thi cùng một cái đề thi mà nó trái cho cả hai thì trên thực tế người thắng chính là người cực kỳ thông minh trong việc sử dụng chiến thuật.
và khai thác cái năng lực bản năng của mình. Dạ đúng rồi, tức là khai thác những cái năng lực chưa bộc lộ ra ngoài ở những cái phần thi trước, và chính bản thân cái người thi họ cũng không biết rằng họ sở hữu cái điều đó. Dạ vâng. Riêng anh Trần Thành Nam phải nghĩ ra một câu hỏi hóc búa cho anh. Anh thích đấu thủ nam hay nữ ạ? Xét ở góc độ khoa học ấy thì đấu thủ nam hay là đấu thủ nữ thì cũng không có quan trọng lắm. Nhưng mà vấn đề ấy là mang lại cho khán giả cái vẻ thông thái một cách tinh quái hay là vẻ thông thái một cách thoải mái. Dù gì đi chăng nữa thì tôi nghĩ rằng tôi thích tất cả những đấu thủ nam và đấu thủ nữ thông thái, mà đấy nó đã là đặc sản của chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam rồi. Wow. Thưa quý vị, và xin được thông báo một điều là số phát sóng này sẽ là số phát sóng cuối cùng của vòng đối đầu. Vì vậy cho nên ngày hôm nay là cơ hội cuối cùng để chúng ta cổ vũ cho những đấu sĩ còn lại. Thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với một tiết mục mới. Và đây sẽ là một tiết mục đến từ một người khiêu chiến mới, là một nhân vật đặc biệt. Đây là thí sinh nhỏ tuổi nhất ở độ tuổi thanh thiếu niên, thưa quý vị. Và ngày hôm nay bạn sẽ đến đây để thách thức một trong những thành viên trong biệt đội siêu trí tuệ của chúng ta trong bộ môn hình học không gian. Và hãy cùng xem bạn là ai nhé. Muốn trở thành chiến binh, bạn phải thông minh, trí tuệ, sáng tạo, liều lĩnh. Hôm nay chính là thời khắc tôi chứng minh điều đó. Lớp 11 hóa, trường phổ thông năng khiếu, đó là nơi tôi đang rèn luyện và học tập. 15 tuổi, đạt giải nhất học sinh giỏi cấp quận. 16 tuổi, đạt giải ba cấp thành phố. Và 15 chính là số thử thách tôi đã chinh phục được ở siêu trí tuệ quốc tế tính đến thời điểm hiện tại. Ở lớp, các đồng môn gọi tôi là bậc thầy về năng lực không gian. Tôi dễ dàng xoay chuyển các cấu trúc hóa học mà không cần nhìn vào nó. Để có được một bộ não xử lý thông tin nhanh, ứng biến trong mọi trường hợp và giữ cho mình một tinh thần luôn khỏe khoắn, đòi hỏi tôi phải rèn luyện trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Mọi khó khăn đối với tôi, càng vượt qua tôi càng thấy mạnh mẽ. Từ điển của tôi chưa bao giờ có từ thất bại, và chinh phục chính là chìa khóa giúp tôi thành công. Vậy nên, bằng tinh thần chiến binh của mình, tôi sẽ chinh phục khán giả bằng màn chiến thắng đối thủ ở vòng 2 siêu trí tuệ Việt Nam. Xin chào anh Quốc, em là Duy Anh. Hôm nay em đến đây để đòi lại chiếc cúp mà lẽ ra nó phải thuộc về em. Thí sinh sao á? Thí sinh đến với chương trình cái thế nào ấy nhỉ? Thái độ có vẻ tốt đấy. Và hãy chào đón học sinh lớp 11 Duy Anh. Em tên là Nguyễn Cảnh Duy Anh. Em hiện nay là học sinh lớp 11 tại trường phổ thông năng khiếu của thành phố Hồ Chí Minh. Cái đứa nào chào MC gọn gàng thương liền tại chỗ vậy đó. Em là người thẳng thắn, em chào gọn thôi, không lằng nhằng. Không lằng nhằng chứ không lăng nhăng nó khác em. Em có lăng nhăng không? Không, em là người rất là trung thực á. Trung thực phải không? Dạ. Em không? Chắc anh Dạ. tin em. Ok. Nãy bắt tay thấy hơi lạnh, do bệnh hay do run? Chắc là do sắp phải khiêu chiến với đối thủ cực kỳ mạnh nên là cũng hơi run một tí. Nhưng mà em sẽ ráng hết sức mình có thể. Mục tiêu của mình tới đây là để thể hiện bản thân. Mình muốn có một chiến thắng để có cái gì đó nó khiến mình tự hào trong cuộc đời. Mới lớp 11 mà, biết cái gì mà tới đây khiêu chiến với người ta? Thì em đã xem trên siêu trí tuệ thì thấy anh Quốc là một người cực kỳ giỏi. Thử thách của anh ta hoàn thành vô cùng nhanh và lại còn chính xác nữa. Và anh ta còn lại được nhà tài trợ 13 miền cho 50 triệu nên em muốn tới đây để khiêu chiến những người được tiền. Bây giờ em phải cho tôi biết là em muốn đến đây để chiến thắng hay em đến đây để có mì? Em muốn cái nào? Tất nhiên là được đứng trên sân khấu này đã là một cơ hội, một niềm tự hào đối với em rồi, nên là em tới đây em sẽ thể hiện hết sức mình và hy vọng là em sẽ tiễn anh Quốc luôn về nhà nếu có thể. Trời ơi, thấy ghét không? Thấy ghét không? Tiên thực sự rất mong chờ màn tỷ thí của hai chàng trai cực kỳ thông minh này. Vì mình đã biết anh Quốc quá rồi, mình biết cái năng lực của Bảy rồi, cho nên là Tiên có cái sự tò mò nhất định dành cho Duy Anh. Anh ta phải có cái gì mới dám ngạo nghễ như vậy
để mà thách đấu với anh Quốc? Ủa mà dựa vô cái gì mà nãy giờ tôi thấy người ta tự tin dữ vậy ta? Đó là con người của em nó là như vậy. À, con người của em nó là như vậy. Khi mà Duy Anh dám nói những điều như vậy thì tôi lại càng yêu cậu hơn. Nhiều người có thể nghĩ rằng cậu ấy tự kiêu hay là cậu ấy quá là tự tin. Không phải, là bởi vì một là cậu ấy là một người là rất có bản lĩnh. Thứ hai, đúng, bạn ấy có cái sự tự tin nhất định. Và cuối cùng thứ ba, đấy là một cái chất rất là hóm của một cái người rất là thông minh. Sao? Nếu con người của em có bản lĩnh như vậy, mùa 1 em ở đâu? Rồi mùa 2 này vòng 1 em ở đâu? Em không xuất hiện mà em đợi người ta thắng rồi cái em tràn vô đây. Em nghĩ là một chiến thắng ở vòng 2 nó sẽ kịch tính hơn. Wow. Là không thích xuất hiện sớm đúng không? Dạ đúng rồi, mình xuất tạo hiện. Bí ẩn rồi đúng không? Dạ đúng rồi, bí ẩn rồi sau đó vô mình cướp lại. Đúng rồi. Cho nó kịch tính. Bí ẩn thôi đừng ẩn luôn nha. Còn một lát nữa bí quá nó ẩn luôn em ạ. Đòi cướp lại luôn rồi kìa. Dạ đòi cướp lại nên mới thấy ghét chứ. Bây giờ qua cho hỏi nè, là em đi thi này là có được sự ủng hộ với ai không? Em đi thi này thì em tự đăng ký thôi, em không có nói với gia đình. Tại sao? Tại vì phiền á. Đấy là gia đình. Khoan. Gia đình em phiền hả? Đấy là ba mẹ sẽ giống là thấy em đi đêm vậy, ba mẹ sẽ hỏi đi đâu như thế nào. Ủa vậy là hôm nay đi là không biết. Bữa nay đi ba mẹ không hỏi hả? Em có nói cho ba em rồi và em dặn ba em á là thôi đừng có nói gì hết, ba em cứ im lặng cho em đi thôi. Chứ là ba em hiểu em nên là như vậy. Thảo nào em thương lượng với ba được đúng không? Nhưng mà mẹ em thường sẽ bắt bẻ em như thế nào mà em đoán được cái hậu quả nên em không nói cho mẹ nghe? Em đi thi em nói là giờ em đi thi siêu trí tuệ thì những ngày sau mày sẽ hỏi là em đi thi cái gì, em đi thi về hạng mục gì, em đấu với ai như thế nào đó. Em nói là thôi em quyết định em không kể luôn cho xong. Tóc Tiên em có cái hội chứng hay đặt nhiều câu hỏi không Tóc Tiên? Đây là ý kiến đến từ một đứa con. Em mai mốt em có con em cẩn thận chuyện này. Không, nhưng mà em cũng đã từng là một người con như bạn thì em cũng hiểu là bởi vì ba mẹ thường sẽ rất là lo lắng và không biết là cuộc thi này là gì. Mặc dù là biết là siêu trí tuệ rất là nổi đình nổi đám rồi, nhưng mà lo ở đây ngoài cái chuyện mà lo là không biết con mình đi đâu, mà không biết là lo sức khỏe nữa, đúng không? Cái đó là cái tâm lý rất là bình thường của phụ huynh thôi, cho nên em thông cảm. Không, nhưng mà thế này nha quý vị, mình hiểu tại sao bạn nhỏ này nói như vậy. Nhiều khi nói không khéo quý vị bảo là ôi cái bạn này không có tôn trọng bố mẹ. Không phải. Đây là cái tuổi trẻ. Đây là những cái ý kiến rất là thật của các bạn ấy. Đôi khi bố mẹ có những cái câu hỏi mình thừa biết là hỏi luôn luôn là vì quan tâm con, nhưng đôi khi cái quan tâm đó nó hơi quá so với cái nó đáng lẽ phải diễn ra. Thí dụ như hỏi con là con ăn cái gì, rồi ta nói thế ăn cơm, con ăn cơm với gì. Thí dụ như ăn cá, con ăn cá con có dẻ xương chưa? Nó nói con dạ con có dẻ xương, con thích ăn, con thích tự dẻ xương. Con nên ăn cá phi lê nó sẽ tốt hơn, nó không bị mắc xương. Nó dạ con không thích ăn cá phi lê tại sợ nó ngán, nhưng con nên ăn con cá. Có nghĩa là chỉ khi bạn trả lời một câu hỏi là sẽ có 8-9 câu hỏi tới nữa. Thành ra đôi khi có những cái người mà người ta giải quyết vấn đề quá nhanh lẹ thì người ta lại sợ quá nhiều câu hỏi đến cùng một lúc, chứ không phải là do bạn là không thương bố mẹ mình. Cái này là mình phải đính chính. Bây giờ thế này, nếu như mà em chiến thắng, em có kể không? Em chiến thắng thì tất nhiên là em sẽ kể rồi. Nếu em không chiến thắng thì em sẽ suy nghĩ lại. Em làm như lúc phát sóng chắc mẹ em không coi à. Thì nói chung thì tới lúc đó mình sẽ tính thôi anh. Ở nhà mẹ có coi chương trình này không? Dạ, mẹ em là một dược sĩ, ý là cũng bận á nên là mẹ ít có thời gian. Em nên nói mẹ là nên xem những chương trình như vậy. Điều đầu tiên là phát hiện được con mình nó có giấu mình cái gì hay không. Cái điều thứ hai là cho thấy được rằng là con mình nó thành công hay thất bại trong bước đời sắp tới của nó. Điều thứ ba là biết được chồng mình có trung thực với mình hay không luôn. Em hiểu không? Một cái chương trình nó có thể giúp cho mẹ em nhận ra nhiều điều thì em nên khuyên mẹ xem chương trình này. Hôm nay em đến đây khiêu chiến về thể loại không gian đúng không? Dạ, vâng. Ok. Và hãy chào đón người mà Duy Anh muốn khiêu chiến. Thưa quý vị, Anh Quốc. Anh Quốc, nhân vật con nhà người ta, đã để lại không ít ấn tượng khi tham gia khiêu chiến ở vòng 1 thông qua thử thách kết nối 3 miền. Với khả năng tư duy, tốc độ và phong thái vô cùng tự tin, anh Quốc xuất sắc ghi tên mình vào biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam khi nhận được 120 điểm. Bước vào vòng tuyên chiến, trước lời thách đấu cực gắt từ đối thủ Duy Anh, liệu lần này anh Quốc có giữ vững được chiếc cúp của mình? Chào em, welcome back. Em chào anh. Tôi chợt thấy mình bé lại, cao quá. Tâm trạng em thế nào khi thấy một thí sinh đến thách đấu cũng cùng với hoàn cảnh của mình? Em thấy là
hoàn cảnh hai người giống nhau thì nó cũng là một điều gì đó khiến cho em cảm giác là mình không phải là người duy nhất bị cái tình trạng như vậy. Sau khi thi rồi, về nhà gia đình em ổn không? Và gia đình em bây giờ đã ổn thỏa hơn và cũng cho phép em tham gia những cuộc thi mang tính tầm cỡ dân tộc như thế này. Tầm cỡ dân tộc à? Nhiều khi cái nó có luật bù trừ để toán nó tốt nên văn nó lạ lại. Thưa quý vị, họ sẽ thi đấu những gì? Mời quý vị xem qua. Thử thách mê cung thám điểm. Trên sân khấu có 3 mê cung, mỗi mê cung chỉ có một đường ra duy nhất. Lần lượt, từng mê cung được tách ra tùy ý thành 2 phần trên, dưới, trước sau, trái, phải để hình thành mê cung lập thể. Trong thời gian 30 phút, 2 tuyển thủ bước vào phía trong mê cung quan sát, sử dụng năng lực tưởng tượng không gian, kết hợp ghi nhớ, suy luận và ghép các cặp mặt trên, dưới, trước, sau, trái, phải để tự hình thành 3 mê cung nguyên vẹn ban đầu. Từ đó, tiến hành giải mã, tìm đường ra cho mỗi mê cung. Ngoài ra, tuyển thủ còn phải tịnh tiến 3 đường ra vừa tìm được trong không gian để tìm giao điểm của chúng. Độ chính xác được ưu tiên, nếu chính xác như nhau thì tuyển thủ dùng ít thời gian hơn sẽ giành chiến thắng. Tôi tin rằng khi nhắc đến cụm từ mê cung, các bạn sẽ nghĩ rằng nó là một trò chơi cứng nè, bởi vì nó liên quan toán học và thuần logic. Nhưng trên thực tế, mê cung là một trong những mô hình mà được loài người ứng dụng vào kiến trúc, vào nghệ thuật rất sớm. Điển hình như kim tự tháp Ai Cập chính là một trong những công trình mà còn tồn tại đến ngày nay được sử dụng mê cung để nhằm bảo vệ các thi hài của pharaoh tránh những bọn trộm mộ. Em nghĩ sao về thử thách lần này? So với vòng 1 thì thử thách này yêu cầu khả năng sáng tạo của em nhiều hơn. Tại vì nếu như nhìn một mê cung đơn thuần thì em có thể nhìn một cái đường ra rất là dễ dàng. Còn đây là 2 mảnh riêng biệt, đòi hỏi cái việc em phải tự đắp ghép trong đầu rồi tự suy ra đường ra, mà không phải là một mê cung mà là 3 mê cung. Rồi em phải tự ghi nhớ, tự tịnh tiến trong đầu, tự suy nghĩ, vẽ ra một cái hình không gian khác, rồi em mới vẽ ra được cái tọa độ điểm. Đúng rồi. Còn em thì em nghĩ là cái đề này đối với em là dễ hay khó? Em nghĩ là đề này mình có thể thực hiện được, và thực chất thì bọn em nghĩ là thắng thua ở cái đề này chỉ là thời gian thôi ạ. Ok. Em nhìn vào mắt bạn em có muốn nói gì với bạn không? Thì anh Quốc, em có một câu này. Lúc nãy anh đã cầm cúp từ trên kia bước xuống, thì tí nữa em sẽ cầm cúp từ dưới đây bước lên. Nghe kìa không? Mình có đôi chút sợ vì Duy Anh cũng là một đối thủ ngang tuổi với mình. Kỹ năng của hai người cũng khá là ngang nhau. Nghe ghét không? Ghét chứ. Nói lại liền cho anh. Giờ em hoàn thành thử thách này đi, làm tốt hơn anh đi rồi mình nói gì nói. Tôi mê mấy đấu thủ mùa 2 này quá. Quá. Họ có những cái câu nói và cái tinh thần rất là trẻ trung, hiện đại, văn minh và rất là đáng yêu. Cực kỳ đáng yêu thưa quý vị. Để nói rõ hơn về cái độ khó cho cái tiết mục này, tôi mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ một cao nhân. Ông là phó hiệu trưởng của trường phổ thông năng khiếu Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Thầy Trần Nam Dũng xin chào đón. Thầy nhìn bạn này có quen không? Quen. Ở đâu thầy? Trường phổ thông năng khiếu Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Sao thầy biết? Tôi là phó hiệu trưởng trường đó mà. Em hỏi gì thôi, em tưởng là thầy nhiều học sinh quá thầy không nhận ra, chứ sao thầy nhận ra bạn này? Bạn ấy có đặc điểm gì mà thầy nhận ra? Cao hơn tôi. Bây giờ thầy cho em biết là ở cái tiết mục này cái độ khó thật sự nó nằm ở đâu? Thì tôi xin giải thích lại một cách kỹ hơn một chút. Thì mê cung nó sẽ có một cái con đường đi duy nhất từ một cái cửa đến một cái cửa khác. Thì cái đấy là bình thường, chúng ta đều làm được. Và trẻ con thì làm giỏi hơn người lớn. Dạ đúng. Nhưng cái khó thứ nhất của cái này chính là những cái vách ngăn nó không để ở trên một cái phần mà nó sẽ tách ra làm 2 phần. Thì như vậy là rất là khó. Cái người mà chơi ấy là phải làm sao mà ghép lại. Mà ghép là ghép bằng đầu thôi. Nên là những cái bạn nào có trí tưởng tượng không gian tốt và có cái khả năng chụp ảnh cái hình ảnh và ghép lại trong đầu thì sẽ giải cái này tốt hơn. Dạ vâng. Mà trong cái này mà cái đường đi đã tính sai thì tất nhiên là tất cả sẽ sai hết. Dạ đúng. Như vậy cùng một lúc phải nhớ rất là nhiều những dữ kiện. Cái khó này nói chung là cũng đã là rất là khó rồi. Nhưng mà cái khó thứ hai nó còn khó hơn nữa.
Là sau khi chúng ta đã tìm được ba cái đường đó rồi thì chúng ta còn phải tịnh tiến nó trong đầu thôi. Chúng ta lúc nãy nhìn trên màn hình thấy người ta di chuyển thế, đấy là đồ họa vi tính người ta làm. Còn mình là thì trong đầu hết. Nếu chúng ta có ba cái đường thẳng theo ba cái chiều thì nó tạo thành ba mặt phẳng, nó giao nhau tại một điểm duy nhất. Tuy nhiên cái đường của mình không phải là đường thẳng mà nó là đường gấp khúc, thì nó không phải là một mặt phẳng mà nó gồm rất nhiều mặt phẳng. Ví dụ như là cái đường gấp khúc thứ nhất nó tạo ra thành 6 mặt phẳng, đường gấp khúc thứ hai nó tạo thành 5 mặt phẳng, và đường gấp khúc thứ ba nó tạo thành là 4 mặt phẳng. Thì cái số giao điểm nó rất là nhiều, phải tính toán để tìm ra các giao điểm, phải thử lại để cái giao điểm nó thực sự là nằm trên các cái đường đó. Thì cái đấy là những cái độ khó rất là cao. Mà theo thầy nó có khả thi không? Hay là cái tính bất khả thi nó cao luôn? Cái này thì tôi phải nói thật là giả sử là tôi ấy, là tôi không làm ra đâu. Chứ còn hai bạn này thì tôi không biết. Những cái đó có những cái năng lực đặc biệt. Mặc dù tôi là cũng dân toán ấy, nhưng mà chưa chắc là bằng các bạn. Dạ vâng. Bây giờ thí dụ nha quý vị, tôi làm cho quý vị coi một cái hình 3D ngay bây giờ. Tôi nói ví dụ, tôi là đường ngang, em để đường dọc lên đi. Rồi em để cái đường dài đó. Thí dụ 3 đường này nằm trong 3 mặt phẳng. Mình di chuyển nha, từ xa nha, 2, 3, đi tới nè, đi tới. Thì vô tình nó sẽ giao nhau tại một điểm này. Tôi nói ví dụ, thì nó giao nhau tại điểm này mình biết. Nhưng nếu như cái đường đi của mê cung đúng không ạ, thì nó sẽ như thế này. Nó giao ngay cột chỏ của tôi. Quý vị thấy không? Đó là như vậy. Đó. Khi ba cái nó cùng sáp lại thì nó gặp nhau ở đâu? Đó là phải tưởng tượng nha quý vị nha. Mê cung thám điểm là một phần thử thách nặng về tư duy không gian. Nó hoạt động theo nguyên lý đầu cuối. Bạn phải thực hiện xong phần thử thách đầu tiên, đó là tìm ra 3 đường đi của mê cung. Sau đó bạn mới có thể thực hiện phần thứ hai. Tuy nhiên không phải bạn tìm ra được 3 đường đi chính xác của mê cung rồi thì bạn sẽ tìm ra được giao điểm X, Y, Z đâu. Cái vấn đề này nó còn phụ thuộc vào rất nhiều, dựa vào khả năng tưởng tượng không gian của các bạn. Vâng, một tràng vỗ tay nồng nhiệt cho sự cung cấp thông tin thật là tuyệt vời của thầy Dũng. Xin cảm ơn thầy rất nhiều. Em mời thầy ngồi xem các bạn thi đấu ạ. Mời em gửi cúp lại cho anh Trần Thành Nam giữ đó. Xin mời hai đấu thủ về vị trí của mình và chúng ta cùng setup đạo cụ. Để tạo độ khó cho thử thách, ekip chương trình và tổ khoa học đã thiết lập trên sân khấu một khối lập phương với một hệ trục tọa độ tương ứng trong không gian. Hy vọng cả hai tuyển thủ sẽ chinh phục thành công thử thách này. Cứu tôi với, thả tôi ra, thả tôi ra, thả tôi ra. Tôi ra rồi. Thưa quý vị, chúng tôi chọn ở đây làm góc tọa độ O thì chúng ta có cạnh OX. Sau đó tôi có cạnh OY. Và tôi có cạnh OZ. Đây là 3 cái trục của một cái khối lập thể. Và bây giờ hãy cùng giải đề thi này với phần dự thi của hai người bạn nhỏ. Ba, 2, 1, bắt đầu, bắt đầu. Khi mà nhập cuộc á, anh Quốc vẫn giữ đúng cái phong cách của bạn ấy, phong cách rất là vội vã. Đây là lần đầu tiên hai tuyển thủ được thi đấu trong mê cung lập thể với diện tích lớn. Điều này đòi hỏi cả hai phải suy luận và tính toán thật kỹ càng trong việc xác định mê cung nào có ít độ khó nhất để bắt đầu. Mình thấy cái phần chiến thuật của hai bạn chơi nó tương đồng nhau giống như các tuyển thủ quốc tế, đó chính là giải từng phần. Ở mỗi mặt ấy thì đều có thể có một số những cái cách thức mà tận dụng chiến lược để mà giải quyết nó. Ví dụ như là hai cái mặt trái phải nó là bé nhất, nó chỉ là 7 x 7 thôi thì nên làm trước để xác định được ít nhất là một đường nó chính xác đã. Mình sẽ tìm cái lối vào và cái lối ra trước. Sau đó dựa trên lối vào và lối ra mình suy luận cái đường đi nó như thế nào là hợp lý nhất. Sau khi xem đề xong thì chiến thuật của mình lúc đó chính là quan sát nhanh nhất có thể. Khi luyện tập á, các bạn chỉ được luyện tập trên giấy thôi.
Tức là cái hình ảnh trên mặt phẳng 2D á, nó rất là rõ ràng và dễ hình dung. Nhưng mà đây là lần đầu tiên cả hai bạn thử thách chính bản thân mình trên một cái mô hình mô phỏng 3D của cái mê cung tách rời như vậy. Mình khá là choáng tại vì cái ô của nó rất là lớn, mình phải xoay qua xoay lại rất là nhiều lần, phải chú ý cả hai bên, mình phải ghi nhớ vị trí của các đường kẻ như thế nào để mình có thể suy ra được đường đi. Đối với thử thách mê cung lần này thì mình nghĩ mình có thể giải một cái mê cung trong khoảng từ 8 đến 9 phút. Khi mà mình làm thì mình không để ý đối thủ lắm, mình chỉ bị đối thủ chắn tầm nhìn một xíu thôi. Tuy nhiên mình cũng có một chút lo sợ bởi vì lúc mà mình làm mê cung trái phải thì Duy Anh đã chạy rất nhanh ra ngoài, trong khi mình vẫn còn ở trong mình giải cái mê cung đó. Mình không nghĩ là Duy Anh có thể giải trong một khoảng thời gian ngắn như vậy. Ôi. Đoán ra luôn rồi hả? Nhanh vậy? Bạn ấy đứng ở ngoài mà bạn ấy giải luôn, coi như là nhìn xuyên để mà giải luôn. Nhìn thực ra ở ngoài nhìn xuyên dễ hơn đúng không anh? Nếu mà mình ở trong mê cung thì cái đường đi nó lại bị ngược lại so với cái trí tưởng tượng của mình. Cái điều đó khiến cho cái việc ghi nhớ nó khó hơn một tí, nên là mình cố tình mình chạy ra ngoài mình ghi vài nét. Đầu tiên là để mình chắc chắn là cái đường đó có thể đi cả hai mặt mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Cái thứ hai là mình sẽ không phải nhớ quá nhiều. Tiếp theo thì mình sẽ giải mặt trước sau. Mình nhận thấy là nó sẽ dễ hơn, nó chỉ cần quay ngang cái đầu một xíu là được. Với lại mình có thể so sánh bằng tay. Mình đi từ từ, mình phải biết cách để mà mình thử sai. Tại vì phải sai thì mình mới biết để mà mình đi lại. Hai đứa ấy, nó làm hai cái mảnh bé nhất. Tức là hai cái mảnh hai bên trái phải này bé nhất đã vẽ xong rồi, sau đó bắt đầu ông ấy gọi là trái phải trên dưới. Đấy, bây giờ ông là trước sau. Đây là lần đầu tiên mình giải đề chung với một đối thủ, và việc Anh Quốc dùng tay để anh ấy có thể ghi nhớ đường đi thì nó cũng hơi làm mình mất tập trung một tí. Mình nhận thấy là đường ra và đường vào, hai vị trí nó rất là xa nhau, nó cách xa nhau tới khoảng 8-9 ô lận, nên là mình phải di chuyển và nhớ cái số trong đầu rất là nhiều. Có những cái động tác như kiểu như là kịch câm ấy nhỉ. Cái khó ở thi đối đầu ấy là vừa thi mình vừa quan sát xem đối phương của mình chơi như thế nào, và đôi khi cái sự quan sát đấy nó làm chúng ta bị phân tâm. Nếu như ai mà không có bản lĩnh vững ấy, thì nhìn thấy các cái động tác của đối phương mà nhanh chạy sang sới, chạy đi chạy lại, có khi lại là những cái sự khủng hoảng, một cái áp lực nào đấy đối với mình, và có khi là ảnh hưởng tới cái luồng suy nghĩ của mình. Trong cái thử thách này thì Anh Quốc đã làm rất tốt cái mặt trái phải và vượt trước so với Duy Anh. Đối với mình thì trên dưới là một trong những mê cung khó nhất, bởi vì mình cần phải tưởng tượng và quay đầu liên tục. Đối với mê cung trái phải và trước sau, mình so sánh đối chiếu hai đường đi mà mình cho là hợp lý ở một mặt, sau đó mình đối chiếu với mặt thứ hai, nếu nó không hợp lý chỗ nào thì mình lại rẽ lại cái đường hợp lý khác ở cái mê cung thứ nhất. Các bạn để ý thì khi các bạn đó ướm thử cái chân của mình trong lòng của mê cung, có nghĩa là các bạn đang giải quyết cái mê cung trên và dưới. Đối với mê cung ở trên dưới thì mình sử dụng chiến thuật khác, dùng bước chân của mình đi để mình xác định đường đi cho nó một cách dễ dàng.
hai cái mặt hai bên và hai cái mặt trước sau thì dù gì nó vẫn nằm trong cái tầm quan sát của mắt của mình á, thì vẫn có thể dễ dàng hình dung ra được. Nhưng mà một cái trên một cái dưới như vậy á, khi mà ráp lại chỉ cần một sai sót nhỏ thôi á, là hoàn toàn cái đường giải mê cung của bạn nó gặp vấn đề liền, và nó sẽ ảnh hưởng liền đến cái kết quả. Thì ra nhanh. đang tịnh tiến ở trong không gian để thử. Cái việc mình phải tưởng tượng ra 3 đường ra trong một khoảng thời gian cố định nó không phải là một việc đơn giản. Nó cần phải sử dụng thêm cả sự sáng tạo trong cái cách mình suy nghĩ. Xong. Rất bình tĩnh. Ngoài cái tính chính xác của đáp án mà mình đưa ra thì mình cũng khá là chú trọng về thời gian, bởi vì mình biết là Duy Anh là một học sinh giỏi của thành phố nên là Duy Anh sẽ có một cái tốc độ suy nghĩ rất là nhanh, nên là mình muốn chiếm ưu thế để mình áp đảo Duy Anh về thời gian. Lần bấm chuông này đã cho thấy anh Quốc đã ưu tiên tốc độ. Trong khi đó, Duy Anh dù chọn chiến thuật gì đi chăng nữa thì lúc này việc phải tìm ra đáp án chính xác nhất là điều bắt buộc. Khi mà anh Quốc bấm chuông thì lúc đó mình chỉ mới tìm đến giao điểm của 3 đường trong mê cung thôi, nên là mình cũng khá là hoảng. Mình nghĩ là thôi ván này mình xong mình đi về. Bấm giờ đấy. Em xong chưa? Xong. Anh Quốc bấm giờ trước thì cái điều này ấy là vừa gây áp lực tâm lý cho Duy Anh, nhưng mà lại mở ra cho Duy Anh một số những cái cơ hội khác. Bạn ấy rất là nhẩn nha để mà làm cái thử thách của mình trong cái khoảng thời gian cho phép, tức là 30 phút. Duy Anh đã không thể sử dụng chiến thuật chạy tốc độ với đối thủ. Hy vọng Duy Anh sẽ đủ bình tĩnh để tìm ra được đáp án chính xác nhất. Chính xác 100% 3 đường ra thì mới bắt đầu tĩnh tiến được, chứ bây giờ 1 trong 3 đường mà sai dù có tĩnh tiến cấp mấy cũng sai. Cho nên cái kết quả đầu tiên nó quan trọng. Tôi đánh giá cao tinh thần chơi của Duy Anh. Chậm nhưng mà chắc, tuy rằng anh Quốc đã bấm chuông trước nhưng Duy Anh vẫn điềm tĩnh để thực hiện thử thách của mình. Khi bạn ấy hoàn thành xong, bấm chuông, rồi lúc đó mới có thời gian và cơ hội để check lại cái đáp án của mình, thì Tiên đã có thấy một cái sự hoang mang thoáng nhẹ ở gương mặt của anh Quốc. Có lẽ là anh Quốc phát hiện ra là mình có thể nhầm lẫn ở một chỗ nào đó, nhưng bất kỳ một cái sự sai sót nào ở giây phút này đều hoàn toàn không thể nào sửa chữa được. Và thưa quý vị, mọi thứ đã được hoàn thành. Chúng tôi xin được chúc mừng cho hai đấu thủ và mời các bạn cùng với thầy Trần Nam Dũng trở lại sân khấu. Thưa quý vị, bạn nhỏ Duy Anh của chúng ta mất đến 19 phút để hoàn thành bài thi này. Trong khi đó, anh Quốc chỉ mất có 7 phút mà thôi. Rất là nhanh. Và quan trọng hơn hết không phải là thời gian mà phải là độ chính xác của tiết mục. Và bây giờ chúng ta hãy cùng xem mê cung mặt trái và mặt phải khi nó ráp lại với nhau nó sẽ ra là như thế nào. Quý vị nhìn nha. Cái mê cung này khi mà chúng ta thu nhỏ nó lại, đây là cái mặt trái và mặt phải của cái khối hộp đó. Khi hai cái miếng mặt phẳng này ráp lại với nhau, nó sẽ ra cái mê cung. Thưa quý vị, đây là cái mê cung hoàn chỉnh. Và tiếp theo, chúng ta số đề mặt trên và mặt dưới của cái khối hộp đó sẽ tạo ra một mê cung như thế nào. Xin mời.
Cái miếng này là cái mặt ở trên nha quý vị. Còn cái miếng này là cái mặt ở dưới cùng. Nếu mà nó ráp lại với nhau thì nó sẽ ra cái mê cung như thế này. Và cuối cùng là mặt trước và sau của cái khối hộp. Từ nãy giờ trong cái hình học không gian đó, hai bạn phải tự tưởng tượng ra cái điều này. Và bây giờ các bạn sẽ tìm đường đi. Hãy xem họ đi đúng đường hay không. Đầu tiên chúng ta sổ đề của bạn có thời gian dài hơn là Duy Anh. Chính xác. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Duy Anh đã có đường đi đúng. Thưa quý vị, Duy Anh chúng tôi vẽ bằng cái line mực màu xanh và anh Quốc chúng tôi sẽ vẽ cái line mực màu đỏ. Nếu như anh Quốc có cùng đường đi với Duy Anh, có nghĩa là hai bạn đúng đáp án. Hãy xem là cái đường màu đỏ có trùng với đường màu xanh hay không nhé. Hoàn toàn chính xác. Khi mà mình thấy đáp án mê cung trái phải của mình và anh Quốc là giống nhau hoàn toàn thì mình có hơi lo tập 1. Tại vì nếu mà đúng luôn cái giao điểm thì là mình đi về nhà rồi thì mình hơi lo. Và với mê cung thứ hai, ta xem kết quả của Duy Anh. Xác. Chính xác. Và đường đi của anh Quốc khác không sai, đúng. sai. bị cắt một vết ngăn. Như vậy anh Quốc không chính xác ở mặt phẳng thứ hai. Lúc mà mình dạy đáp án mà nó không khớp với Duy Anh thì chị nghĩ đến hai chữ là thôi xong rồi, không biết nói gì nữa. Bình tĩnh, thi mà. Vậy nè, không có sao hết. Mình thi mà, lâu lâu sẽ có sai số chứ. Không sao hết em ạ. Nha, thoải mái lên. Chúng ta cổ vũ cho anh Quốc nào. Với mê cung thứ ba, đây là đáp án của Duy Anh. Đúng. Chính xác. Đúng. Chính xác. Đúng. Chính xác. Và đây là đáp án của anh Quốc. Đúng. Chính xác. Chính xác. Hoàn toàn chính xác. Rất đáng tiếc ở đây sai đúng có một khất thôi đúng không? Đụng có một vết ngăn thôi.
Như vậy là chúng ta đã có một sai lầm nho nhỏ của anh Quốc đã mắc phải ở mê cung thứ hai. Lúc đó trong đầu Tiên cũng rất là băn khoăn và thắc mắc là không biết là nếu như đã không đúng ở mê cung rồi thì nó có ảnh hưởng như thế nào đến cái đáp án về tọa độ giao điểm của ba cái đường đó khi tịnh tiến với nhau hay không. Chúng ta sẽ gặp lại nhau sau vài phút giải lao để biết được kết quả cuối cùng bạn nhỏ nào sẽ chiến thắng. Đừng chuyển kênh nhé, chúng ta sẽ quay trở lại ngay. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, chúng ta đang đến với phần thi của anh Quốc với người khiêu chiến là Duy Anh. Và hai bạn nhỏ của chúng ta đã đưa ra được 3 cái đường đi cho 3 mê cung. Trong đó Duy Anh đúng được cả 3 trên 3, anh Quốc thì chỉ 2 trên 3 mà thôi. Và nếu mà xét về cái tính chính xác thì đã sai một mặt phẳng, có nghĩa là không tìm ra được giao điểm rồi, là chúng ta không cần phải xét đến cái kết quả còn lại, mà chúng ta chỉ cần xem cái kết quả của Duy Anh. Nếu Duy Anh tìm đúng được cái giao điểm, coi như thử thách của Duy Anh thành công. Em muốn kiểm tra luôn điểm của em được không ạ? Vì sao? Vì em nghĩ rằng là đề này với đường ra như thế này em vẫn có thể có đáp án đúng so với cái đề thi gốc. Thầy, với cái lời đề nghị của bạn thì thầy thấy cái xác suất này có thể xảy ra không ạ? Ở đây thì bạn Duy Anh đã làm đúng ở 3 cái mê cung chúng ta đã kiểm tra. Thì tôi nghĩ rằng là cái đấy là chúng ta sẽ dò cái đáp án của bạn Duy Anh trước. Còn cái đề nghị của bạn Quốc thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng đáp ứng cái đề nghị đó luôn. Vâng, nếu thầy cho phép. Thưa quý vị, trước khi chúng ta đến với đáp án của Duy Anh, hãy xem đáp án đúng của chương trình. Xin mời. Hãy xem đáp án của Duy Anh có đúng hay không. Chính xác. Chính xác. X bằng 12. Y bằng 5. Y bằng 5. Và hoàn toàn chính xác. Chúc mừng Duy Anh. Ok. Rồi. Hoàn toàn chính xác. Và bây giờ sẽ thể theo yêu cầu của anh Quốc, chúng ta cũng kiểm tra luôn cái giao điểm mà Quốc đã tìm ra. X là 8, Y là 2 và Z là 4. Ồ, 3 cái tọa độ không liên quan gì đến 3 tọa độ này. 8, 2, 4. Bây giờ nếu đúng với những tọa độ này, xin ban tổ chức hãy hiển thị xem là 3 cái đường đi này nếu nó gặp nhau có giao tại cái giao điểm này hay không. Mời quý vị cùng xem đáp án của chương trình. Tám, 2, 4. Thưa quý vị, hoàn toàn chính xác.
Theo như Tiên biết á, về mặt toán học ấy, 3 đường thẳng thì cũng sẽ giao ở 1 điểm, nhưng mà vì nó là 3 cái đường gấp khúc như vậy thì cái xác suất mà có xuất hiện nhiều hơn một giao điểm nó rất là cao. Thầy nghĩ sao về việc này ạ? Thứ nhất, như tôi đã giải thích ở đầu chương trình ấy, thì là do chúng ta đây là không phải là 3 cái mặt phẳng đơn giản của 3 cái đường này. Đó là 3 cái đường gấp khúc, nó tạo ra rất là nhiều những cái giải mặt phẳng, và vì vậy là đây có thể cắt nhau tại nhiều điểm. Còn ý thứ hai á, tại sao bạn Quốc có một trong các cái đường nó sai mà cái đáp số thì vẫn đúng? Thì chúng ta tưởng tượng là 3 cái đường đó, thì bạn Quốc thì có cái đoạn nó đúng, chỉ có một cái đoạn duy nhất nó sai thôi. Thì cái chỗ giao điểm nó tạo ra ở cái chỗ đúng, chứ không phải là ở những cái chỗ sai. Do đó là nó vẫn là đúng. Những cái phần thi liên quan đến mặt toán học thì cần một cái độ chính xác rất là cao. Và trong trường hợp này thì Duy Anh mới là người có một cái đáp án 100% chính xác. Thưa quý vị, Duy Anh đã đúng trên cả 3 đường đi của mê cung và đúng luôn cả giao điểm. Vì vậy, thử thách này Duy Anh đã thành công. Chúc mừng Duy Anh. Thưa quý vị, một trận đấu phải nói là cực kỳ thú vị và nó đầy những cái biến cố xảy ra cuối cùng như một thước phim. Duy Anh, mặc dù đã chiến thắng nhưng mà anh nghĩ là em cũng sẽ có điều muốn nói với đối thủ của mình đấy. Dạ, thật sự thì nếu mà so về tốc độ thì em hoàn toàn là không thắng lại được anh Quốc. Thì rõ ràng là cái lúc mà anh Quốc bấm chuông á, là lúc đó em chỉ mới bắt đầu tìm giao điểm của 3 đường trong mê cung đó thôi. Nhưng mà tại vì dù gì thì anh Quốc cũng nhanh hơn nên là em ưu tiên về tính chính xác hơn, nên là em kiểm tra đồng hồ, em kiểm tra đi kiểm tra lại rất là nhiều 3 cái đường trong mê cung, em nói chung là đủ trò hết. Có nghĩa là mình biết mình không đấu là được về mặt thời gian, mình phải đấu tính chính xác đúng không? Dạ vâng, em hy vọng. Dạ. Cá nhân Tiên cảm thấy đây là một thử thách rất là hay. Nó thể hiện được là nhiều cái mặt năng lực khác nhau của một bạn. Nó không chỉ đơn thuần là toán học không nữa. Và Duy Anh một lần nữa bằng cái sự tự tin, bằng cái sự điềm tĩnh của một chàng trai lớp 11 thì phần thắng của Duy Anh là hoàn toàn xứng đáng. Còn Quốc, em có hối tiếc cái điều gì không? Hay là em nghĩ đây là một bài học mà mình sẽ có được? Em nghĩ rằng là lý do em không có thắng được Duy Anh ngày hôm nay chắc là do em hơi vội, cũng như là hơi chủ quan trong cái đáp án. Tại vì em không có kiểm tra kỹ về cái đường đi của mê cung nên là thành ra em sai. Mặc dù giao điểm em đúng, nhưng mà có thể coi như đây là một cái bài học để sau này biết đâu được, lỡ như những mùa sau em quay lại. Dạ. Nhưng mà anh cũng rất là hiểu tâm lý của em. Bản thân mình đang là cái người được khiêu chiến, mình cũng muốn hoàn thành bài thi nhanh, chứ không thôi thì đối thủ biết đâu sẽ nhanh hơn mình. Cái đó là cái tâm lý đúng. Cho em nói tí xíu với anh Quốc được không? Tại vì nhìn cái phần thi và cách thi của em ngày hôm nay nó lại nhắc cho chị nhớ về cái vòng 1 á. Tức là anh Quốc luôn luôn có một cái áp lực về thời gian mà do bạn ấy tự đặt ra luôn. Và cứ vì đặt mục tiêu đó, vòng 1 em cũng lặp mắc cái lỗi y chang luôn. Là em bị hấp tấp, em bị vội. Em nhớ không? Lúc mà em làm em có bị sai một cái là em phải đi lại hết một vòng. Thì chị chỉ muốn nói rằng là tất cả mọi người đều rất là tiếc, bởi vì em rất là giỏi. Nhưng mà nếu như mà mình cố gắng, mình bớt cái áp lực về bản thời gian lên bản thân mình, cũng như bớt cái sự vội vàng như em nói đi. Tại vì đây là cái bài học chị không nghĩ lần đầu tiên mà là lần thứ 2 rồi. Là vòng 1 em cũng mắc cái lỗi đó, nhưng mà may là kết quả mình đúng. Cho nên là mong là sẽ là một cái mà anh Quốc phải ghi nhớ để sửa đổi. Không, cái này nó rất là nghiêm túc đấy Quốc ạ. Rồi. Tại vì em biết sao không, đây là một bài thi thôi nhé. Chứ nếu em dẫn một cái dự án, ví dụ em đang xây nhà, em có thể trễ cái nhà đó một tí, đó là cái uy tín của em thất hứa với người ta. Nhưng mà em giao cho người ta cái nhà chắc chắn, nó vẫn tốt hơn là em giao đúng thời điểm em đã hứa với người ta, mà căn nhà đó một thời gian nó bị sập, nó bị hư hao, thì anh nghĩ là cái điều còn lại nó nguy hiểm hơn. Vì vậy cái tính chính xác là quan trọng hơn cả cái thời gian nữa. Cho nên anh nghĩ rằng là Quốc hãy luôn luôn nhớ kỹ điều này. Mình biết mình va phải ở đâu thì mình phải luôn luôn để ý cái điều đó nhá. Bởi vì anh biết là Quốc là người rất là giỏi. Thật sự anh rất là có thiện cảm với em trong tất cả những gì em thể hiện từ trước đến giờ. Cảm ơn anh. Dạ. Rất là cảm ơn thầy Dũng đã tham gia cùng với chương trình và đã dành cho chúng em rất là nhiều thời gian. Xin cảm ơn thầy đã đến với chương trình.
Không biết là nói như thế nào với cả anh Quốc nhỉ. Cũng rất là chia sẻ với cả Tóc Tiên đấy. Tại vì hai bạn đến đây thì chiến thuật của các bạn là cũng khá là tương đương nhau. Anh Quốc là vượt trước và làm rất là nhanh vào trong cái lồng kia đúng không? Đầu đội trời chân đạp đất. Nhưng mà chơi hấp tấp thế là mắc sai lầm. Em có gì muốn chia sẻ nữa? Em muốn nói với anh Quốc đó là lúc trước khi thi đấu á, em có lỡ nói những lời hơi khó nghe á, thì mong anh bỏ qua nếu mà anh cảm thấy nó... Không sao đâu em, chơi với nhau mà. Không, thật sự đó, tất cả chúng ta đều biết là khi mình nói những điều đó ra mình không có ác ý và mình chỉ đùa với nhau thôi. Những người vui tính thì sẽ hiểu và cũng không ai trách em đâu, anh nghĩ là vậy. Ngày hôm nay ai bước lên trên kia chắc chắn cũng nhận được cái sự tôn trọng từ phía đối phương còn lại. Tôi tin chắc là như vậy. Và cảm ơn Quốc đã tham gia với chương trình và dành những sự cống hiến của em cho siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2. Anh chúc em thành công trong cuộc sống, bình tĩnh và chắc chắn. Trước khi ra khỏi sân khấu này em có một số lời muốn nói với Duy Anh. Thì trước khi đến với sân khấu thì em được biết là Duy Anh cũng là người cùng quê với em, có cùng chiều cao với em. Thậm chí hôm nay đến đi thi cũng mang một cái áo hoodie, một cái quần màu đen, khác mỗi đôi giày thôi. Thì hai anh em cũng khá là tương đồng nhau. Trước khi bắt đầu phần thi ngày hôm nay thì có nói với Duy Anh là dù sau phần thi này ai thắng ai thua nó không quan trọng. Quan trọng là sau này nếu như mà anh hoặc em bước tiếp vào vòng 3 thì chắc chắn người còn lại sẽ luôn ủng hộ cái người đi tiếp. Em cảm ơn anh nhiều. Cảm ơn tinh thần và tình cảm các bạn đã dành cho nhau, rất là đáng khen. Và cảm ơn em một lần nữa anh Quốc. Xin cảm ơn. Không sao, đừng có lời nha. Vòng tay của gia đình sẽ chào đón bạn. Không sao. Đến với siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 thì ít ra cái mục đích mình đến thì nó cũng đã đạt được rồi. Cũng chỉ muốn chúc cho Duy Anh sẽ hoàn thành tốt những gì mà mình và Duy Anh đã thực hiện và giao ước từ trước khi lên sân khấu, cũng như là chúc cho các thành viên còn lại của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam sẽ giành được những thắng lợi cũng như là mang được niềm tự hào về cho Việt Nam. Vâng. Rồi sao? Căng thẳng lắm. Nãy lúc mà thấy ta bấm chuông sớm quá, lúc đó có thấy quýu không? Lúc đó thì ý là lúc đó em đang tìm vô điểm mà em thấy anh Quốc bấm chuông là em thấy thôi ván này coi như toan rồi. Đó. Nên là em cố gắng em kiểm tra lại nhiều lần nhất có thể, như là tạo cái động lực là thôi hy vọng là mình sẽ đúng, coi như là có danh dự rồi được. Để còn về nhà đỡ đúng không? Nó giấu quá rồi. Đỡ thì... mang tiếng đi lén. Đó, đấy bị khui ra nó đỡ quê. Cô nãy bước vô cũng nói nhiều quá. Sợ làm không được, bước về nó cũng khó nhìn mặt nhiều người. Nhưng không, em tôi đã làm được. Chúc mừng em trai. Đến về sẽ mở miệng, câu đầu tiên nói với mẹ như thế nào? Thôi em nghĩ là để mẹ tự biết sẽ hay hơn chứ em không. Vậy hả? Bây giờ giả bộ thí dụ nhìn vào cái máy, nói gì với mẹ đi để mẹ tự coi được cái chương trình này, mẹ nghe được. Anh biết là em sẽ rất là khó để nhìn vào mắt mẹ nói. Lâu lâu làm chuyện động trời coi. Mẹ thì thấy con đã thi siêu trí tuệ rồi đó, thì con mong là mẹ hãy tự hào về những gì con đã làm được trên đây, và mai mốt đừng hỏi con nhiều. Một ước nguyện duy nhất là đừng hỏi nhiều. Bà chị ơi, bà chị dược sĩ ơi, không biết chị có xem chương trình này hay không, nhưng mà khi chị xem, chị Thành cũng muốn nói với chị một lời thế này thôi. Thưa chị, bố mẹ luôn luôn không đặt niềm tin cho con cái. Điều đó tôi biết. Tâm lý đó là tâm lý đúng. Tại vì mình luôn lo lắng là tụi nó chưa đủ trưởng thành để quyết định một số thứ trong cuộc sống. Chúng ta sợ chúng va vấp, rồi gặp những cái cạm bẫy, lầm đường lạc lối, vân vân. Thế nhưng, thưa chị, chúng ta hãy luôn luôn nhớ rằng là ở một độ tuổi nào đó, khi người ta đủ chín chắn và đủ độ tuổi để nhận tất cả những trách nhiệm về hành vi của mình, chúng ta nên để họ làm cái việc đó của họ. Chúng ta không nên cướp đi cái cơ hội mà các bạn trẻ đáng lẽ phải được va vấp, đáng lẽ phải được ở trong cái độ tuổi đó. Bởi vì không có thất bại sẽ không bao giờ có thành công. Cho nên cái niềm tin mà nhiều nhất mà các bạn nhỏ cần có được là niềm tin đến từ gia đình. Nên hy vọng là chị hãy thoải mái hơn, nhẹ nhõm hơn trong cái việc đặt niềm tin vào con trai. Bởi vì ngày hôm nay nó đã chứng minh là nó làm được một điều gì đó thật là hay ho cho gia đình. Đúng không ạ?
khi bạn lên nhận cúp, với tất cả những lòng thành của bạn dành cho chương trình, khi bạn có mong muốn khát khao được nhận giải thưởng, vì vậy cho nên nhà tài trợ mì ba miền đã lắng nghe được thông tin này và cũng muốn khích lệ cho tinh thần của bạn. Đó là giải thưởng ba miền trị giá 50 triệu đồng và sản phẩm mì ba miền tinh túy ẩm thực Việt. Xin mời giám khảo Dương Anh Vũ sẽ đại diện cho chương trình gửi tặng bạn món quà này. Cảm ơn anh nhiều. Cảm ơn anh nha. Dạ. Cảm ơn anh Vũ. Hình như em để quên cái gì trên đó. Mời em. Chúc mừng Duy Anh, thành viên tiếp theo của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Chúng tôi xin được cảm ơn hai đơn vị tài trợ chính: mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt, và Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với trận đấu. Họ là những người đến từ toán học, một người thiên về hình học, một người thiên về đại số. Nhưng để xem lần này điều gì sẽ xảy ra với hai anh chàng này, xin chào đón sự trở lại của Hoàng Hiệp và Duy Bách. Sở hữu khả năng phân tích hình học không gian cùng năng lực tư duy nhạy bén, chàng sinh viên Đại học Y Dược đã chinh phục thành công thử thách đường cong kỳ ảo một cách ngoạn mục, gây mãn nhãn đến ban giám khảo lẫn khán giả tại trường quay và mang về số điểm thuyết phục 126. Đối đầu ở trận chiến lần này, Duy Bách, tuyển thủ chiếm lĩnh số điểm tuyệt đối 150 khi sở hữu khả năng toán học đỉnh cao để vượt qua thử thách có độ khó cực đại, số nguyên tố tung hoành trước sự thán phục của hàng triệu khán giả xem đài. Ở màn giao đấu lần này, liệu Hoàng Hiệp có đủ bản lĩnh để tuyền chiến với đấu thủ nặng ký này hay không? Chiến thuật nào sẽ được tung ra? Ai sẽ chinh phục đỉnh vinh quang để có cơ hội bước tiếp bóng bá? Hãy cùng chờ xem nhé! Dạ thưa anh Sâm, em xin giới thiệu với anh, và đây là Duy Bách, thí sinh thứ hai đạt được 150 điểm của chương trình. Cái hôm mà anh vắng mặt đây ạ. Chắc cháu cũng xin được giới thiệu lại với bác là bác Sâm. Cháu là Lê Duy Bách, cựu thí sinh được lên đỉnh Olympia năm thứ 16 và là thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2. Bây giờ anh hỏi nè, một đứa làm bên hình học, một đứa làm bên đại số, thì bây giờ mình có cái điểm gì chung nhau không? Rồi cho em nói là hồi nãy em có nghe cái giám khảo nói là giám khảo vừa thích một người mới đến đây và vừa thích một người cũ đã biết qua. Thì ngày hôm nay em sẽ đáp ứng cả hai yêu cầu của giám khảo, có nghĩa là em là một người cũ nhưng chơi một năng lực hoàn toàn mới. Wow. Mặc dầu đây là một cái thử thách mới mà nằm ngoài những cái năng lực mà bạn đã thể hiện ở vòng 1, nhưng mà tôi vẫn đánh giá cao là bạn ấy là một cái người đa nhiệm. Năng lực gì? Dạ, ở vòng 1 thì em đã có cái năng lực là tưởng tượng không gian. Đó cũng chưa phải là sở trường lớn nhất của em. Em cảm thấy là khả năng tính toán logic của em cũng không tệ, nên là em quyết định là đấu một trận đại số với anh Bách. Hoàng Hiệp là một con người hoạt náo và tôi thích những người trẻ tuổi nó phải sôi động, nó phải nhanh nhẹn. Cái ghét thiệt. Tôi khoái mấy cái cách nói chuyện này ghê.
Khả năng của em cũng không tệ. Không tệ. Cái mà tiếng Anh nó gọi là not bad. Mà not bad trong tiếng Anh nó là good đó quý vị. How about you? You feel bad or not bad now? Cá nhân em thì năng lực của em cũng ở mức not bad. Ít nhất là qua những gì em đã chứng minh ở vòng 1 thì cũng khó để có thể nói là em tệ được. Tôi ghét thiệt. Tôi khoái mấy cái này quá ta. Vậy mới siêu trí tuệ nha. Duy Bách là một anh chàng rất là điềm tĩnh, làm cái gì cũng rất là từ tốn, ngay cả phong thái của bạn ấy rất là đặc biệt, già dặn hơn tuổi rất là nhiều và đứng cái dáng đứng thì giống như là một giáo sư. Tôi đánh giá bạn ấy cũng là một cái người mà bằng như là Huy Hoàng cộng với Việt Hoàng và cộng với cả Phước Vinh nữa cộng lại. Và tôi nghĩ là ở trong cái thử thách này ấy, thì có lẽ là đặt nghiêng hơn một chút về với cả Duy Bách cơ. Đây ra nữa. Thực ra thì như ở đầu chương trình thì bác Sâm có nói... Bé này nói chuyện như trong phim kiếm hiệp. Tiếp đi cưng. Bác Sâm có nói là tượng đài những người đứng ở vị trí đầu tiên thì sẽ luôn bị thay thế. Và với cái vị trí hiện tại khi mà là một người đang giữ một số điểm tuyệt đối thì cháu muốn chứng minh là ngày đó thì chưa phải là hôm nay thôi. Hay đấy. Cậu này có vẻ là bản lĩnh. Khẩu khí của đối thủ của em nghĩ thế nào? Trận thi đấu này của em cũng rất là đơn giản. Tại vì đối với em á, anh Bách là người giỏi nhất mùa 2. Ngày hôm nay nếu em thất bại thì em chỉ thua người giỏi nhất. Còn nếu em thắng anh Bách thì em sẽ trở thành người giỏi nhất. Hay quá. Thi thôi. Yeah. Lâu lắm rồi tôi mới nghe hai thanh niên trẻ của Việt Nam mà đối đáp như thế này. Cực kỳ văn minh lịch sự mà cực kỳ trí tuệ. Nếu như đến đây chỉ là gọi là để giao lưu học hỏi thì đừng đến. Đến để chiến. Mà đã chiến là phải mục tiêu là phải chiến thắng. Và muốn chiến thắng anh phải tự tin vào bản thân mình. Em nghĩ là hôm nay em có bao nhiêu % tự tin mình sẽ chiến thắng? Thật ra phải chia sẻ một điều á, cách đây hơn 4 năm là em coi trận chung kết Olympia 2016 là em coi anh Bách và em thần tượng anh Bách từ đó. Khi mà em bước lên sân khấu này rồi em lại gặp anh Bách là thần tượng của em. Thì trận đấu này cũng đơn giản hơn là một trận đấu fan gặp thần tượng của mình, thì em chỉ cần chơi hết sức là được. Dễ thương quá. Trời ơi, dạo này fan có xu hướng là muốn vượt qua thần tượng. Ngày hôm nay họ sẽ đến với chương trình với bài thi như thế nào? Mời quý vị cùng xem qua. Thử thách Logic siêu tung hoành. Logic tung hoành là một trong những hạng mục đỉnh cao toán học được mong chờ nhất tại siêu trí tuệ Việt Nam. Một lần nữa, tổ khoa học của chương trình sẽ biến những con số này thành những bài toán phức tạp với những chuyển động không ngừng để nâng cấp hạng mục này như một lời thách thức gửi đến các tuyển thủ của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2. Trên màn hình, vô số viên bi chuyển động không ngừng với nhiều sắc màu kết hợp với các con số khác nhau. Trong đó có 5 tổ hợp màu sắc và con số. Khi ghép lại với nhau sẽ tạo ra một quy luật toán học riêng biệt. Tuyển thủ quan sát, tính toán, kết hợp với việc suy luận để điền vào các ô số còn trống của mỗi màu. Để đạt được giới hạn của não bộ, sau khi tìm được 5 ô số đó, tuyển thủ phải tiếp tục tìm ra quy luật và giải mã mật khẩu cuối cùng của chương trình. Có tổng cộng 3 vòng thi, mỗi vòng độ khó và số điểm sẽ tăng lên. Trong trường hợp đưa ra đáp án sai, điểm sẽ thuộc về đối phương. Tuyển thủ nào có tổng điểm cao hơn sẽ giành chiến thắng. Trời, logic siêu tung hoành. Tất cả các cái viên bi nó xoay quanh 4 chiều này. Nhiều lúc những viên bi mà mang số ấy, nó lại bị ẩn ở mặt sau và chúng ta không nhìn thấy cái số đó. Quý vị và các bạn thân mến, cái này nó rất là khó. Tại vì thưa quý vị biết là trong toán học thì thiên biến vạn hóa và nó có 1 tỷ cái quy luật, 1 tỷ cái logic để dẫn đến những con số đúng. Tức là bạn phải đoán ra được đúng cái vị trí của những con số đó, rồi tìm ra được cái quy luật của cái dãy số đó, rồi tìm ra được cái đáp án của cái dãy số đó. Nó có quá nhiều thứ phải giải quyết trong đầu. Em có thấy cái đề này quá khó với em không? Dạ em thấy cái phần khó trong cái đề này chính là Duy Bách thôi. Còn lại cái đề này nó đơn giản. Còn mình dễ sợ. Còn em, người ta cho em là cái khó của đề này. Vậy thì cái khó của em hiện nay là gì? Thực sự thì trong một thử thách mà mặt đối mặt so với một thử thách thể hiện bản thân như ở vòng 1 nó khác nhau chính ở việc áp lực sinh ra không chỉ là ở việc hoàn thành thử thách mà nằm ở chính đối thủ của mình. Vậy nên là lời nói của Hiệp cũng có lý và cá nhân em thì cũng có một suy nghĩ tương tự như vậy. Thử thách lớn nhất của em thì có lẽ chính là Hoàng Hiệp.
Đối đầu hay quá. Đây là những con người rất là tôn trọng nhau. Họ xứng đáng có mặt trong siêu trí tuệ Việt Nam với bất kỳ một hình thức nào. Và ngay bây giờ, mời hai đối thủ gửi lời cúp cho hai giám khảo khoa học và trở về ghế khiêu chiến. Xin mời. Rồi, tự tin. Nhé. Kế bên tôi là một khu vực bồng lai tiên cảnh, khói bay nghi ngút. Và trong 3 cái chai nho nhỏ này, ở những cái nắp chai đó chứa đựng con số cuối cùng của 3 đề thi mà các bạn sẽ phải tìm ra. Và chúng ta sẽ xổ số ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với phần thi của hai đấu thủ. Xin mời ban giám khảo sẽ lên chọn đề để các bạn thi trong 3 vòng. Đề đầu tiên xin mời anh Trần Thành Năng. Đề thứ hai mời Tóc Tiên. Và đề thứ ba em mời anh Lại Văn Sâm. Thưa quý vị, giám khảo đã chọn xong đề. Và bây giờ, mời hai đấu thủ trở lại sân khấu. Ai có đáp án đúng sẽ được ưu tiên. Và sau khi đúng chúng ta sẽ ưu tiên tiếp theo cho cái người nào dùng ít thời gian hơn. Điều tôi khao khát đó chính là những trận đấu với những chiến thuật đỉnh cao, kèm theo sự điềm tĩnh về tâm lý. Tuyển thủ nào sở hữu được hai năng lực này thì tuyển thủ đó sẽ giành chiến thắng. Và đề số 1, 3, 2, 1, bắt đầu. Cái đề nó hiện lên ở trên màn hình, tôi không nhận biết đấy là cái bài toán gì nữa, chỉ thấy loáng thoáng những con số. Có những cái con số nó nhảy lên ở phía bên ngoài, nó che mất những cái con số mà được nhảy lên ở phía bên trong, thì cái yếu tố đấy là một cái yếu tố gây nhiễu. Thật sự thì những quy luật mà được đưa ra ở vòng 1 không có nhiều thách thức về mặt toán học cho lắm. Tuy nhiên việc mà những con số di chuyển chậm nó là một con dao hai lưỡi. Nếu sót một con số thôi mà nó là một con số quan trọng để thiết lập quy luật của mình thì nó là một điều cực kỳ tai hại khi mình phải chờ rất lâu để con số đấy quay trở lại. Vô hình chung nó sẽ tạo một lợi thế thời gian cho đối phương. Sau khi giải hai con số ở màu đỏ và màu xanh ngọc á, thì mình cảm thấy là con số màu xanh ngọc nó nhỏ hơn con số màu đỏ. Nhưng mà về cái quy luật logic á, thì con số màu xanh ngọc là con số thứ hai trong giải quy luật cuối cùng. Thì cái điều đó dẫn mình đến tư duy là liệu có một cái quy luật nào đặc biệt ở đây hay không. Ngồi xem thôi và chờ thôi, chứ còn không có tính toán trong đầu, không có một cái dữ liệu gì trong đầu hết. Sau khi mình giải được cái quy luật thứ ba thì mình cảm nhận được cái quy luật của nó là ứng dụng của giải Fibonacci của toán học, nên là mình tiếp tục tính toán những cái giải tiếp theo nó khá là thuận lợi.
đối với mình á, thì nếu mà để anh Duy Bách bấm trước á, thì coi như là mọi cơ hội của mình sẽ kết thúc. Nên là nếu mà mình nắm chắc được khoảng 70 đến 80% thì mình cảm thấy là có thể bấm được rồi. Hoàng Hiệp đã hoàn thành phần thử thách của mình sớm hơn Duy Bách, nhưng Duy Bách vẫn rất điềm tĩnh để giải quyết cái bài toán của mình. Tôi đánh giá rất cao khả năng điềm tĩnh của em ấy. Thực sự khi Hoàng Hiệp bấm chuông thì mình cũng có một phần nhỏ lo lắng. Tuy nhiên thì trò chơi này không hoàn toàn là trò chơi của tốc độ, mà đó là trò chơi của sự chính xác. Việc bấm chuông quá nhanh có phải là một hành động vội vàng của Hoàng Hiệp? Với sự cẩn thận của mình, liệu Duy Bách có đưa ra được đáp án chính xác hay không? Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là ở trận đấu thứ nhất, bạn Hoàng Hiệp đã nhanh một cách kinh ngạc và thành tích của bạn là 2 phút, trong khi Duy Bách của chúng ta phải mất đến 5 phút rưỡi. Có lẽ cái sự chắc chắn quá, cái sự cẩn thận quá, nó làm cho bạn Duy Bách có thể đưa ra một cái quyết định nó bị lâu hơn. Nhưng mà thời gian không quan trọng bằng việc đưa ra đáp án chính xác. Quý vị từ nãy đã thấy cái đề nó dễ sợ chưa ạ? Những cái con số nó di chuyển liên tục. Cái việc đầu tiên của họ là nếu như nhìn thấy chúng phải ghi nó lại và dùng cái phương pháp logic để có thể tính ra là chúng là những con số nào. Tại vì những cái ô mà để chấm hỏi đó quý vị là những con số mà mình phải điền vào để biết là trong cái dãy số đó thì phải có con số nào nữa mới hoàn thành được một cái dãy logic của nó. Chúng ta sẽ xét đáp án của Duy Bách trước. Chúng ta sẽ cùng đến với quy luật của dãy số màu đỏ thưa quý vị. Đáp án đúng của chương trình là 1982. Chúng ta cùng xem kết quả của Bách. (1982) thưa quý vị. Chính xác. Tiếp theo là con số cuối cùng của dãy số màu xanh ngọc. Đáp án của nó là 1521. Đáp án của Bách là chính xác. Dãy số thứ 3 màu đen. Đáp án là 3503 và đáp án của Bách là chính xác. Dãy số tiếp theo màu xám. 5024 và đáp án của Bách là chính xác thưa quý vị. Dãy số tiếp theo màu xanh lá cây. 13.551 và đáp án của Bách là Tiên cũng lo nhưng đồng thời là cũng có một cái sự tin tưởng nhất định, bởi vì Tiên biết là Duy Bách chắc chắn sẽ giải ra được cái phần thi của mình. Chính xác thưa quý vị. Giỏi quá. Như vậy là Bách đã chính xác tuyệt đối. Chúng ta cùng xem đáp án của Hoàng Hiệp. Thật sự với một người như Hiệp thì lượt đầu tiên có lẽ chắc là sẽ là lượt mà có xác suất xảy ra sai cao nhất. Việc mà Hiệp sai sót thực ra cũng là một khả năng mình có nghĩ đến. Chính xác. 1982. Tiếp theo 1521 chính xác. Ôi, hay quá. Tiếp theo 3503 chính xác. Tiếp theo
5024 chính xác. Và cuối cùng một 3551 chính xác thưa quý vị. Thưa quý vị, với 5 con số vừa rồi chúng ta phải nghĩ ra một con số cuối cùng nữa, bởi vì nó sẽ theo một cái quy luật nào đó. Và hãy cùng xem hai đáp án của họ đưa ra có giống nhau hay không nhé. Mời hai em. Một người là 8527, bên này cũng 8527. Giỏi quá. Nếu nói như vậy, đáp án đúng của chương trình liệu có phải là 8527 hay không? Và mời em. Wow. 8527 thưa quý vị. Như vậy vòng 1 hoàn toàn chính xác. Hoàng Hiệp 1-0. Trong cái trận này hơi tiếc cho Duy Bách, nhưng mà cũng cần phải đánh giá rất cao năng lực của Hoàng Hiệp đấy. Những nền tảng có sẵn về toán học của Hoàng Hiệp chứng minh bằng khá là nhiều giải thưởng mà em đã giới thiệu qua ngay từ vòng 1 thì Hiệp hoàn toàn không phải tay mơ, không phải là người mới. Thưa quý vị, như vậy là ở cấp độ 1 Hoàng Hiệp đã ghi được 1 điểm cho mình. Để quý vị hiểu rõ hơn, chúng tôi sẽ cho quý vị thấy quy luật của một cái dãy số nào đó để cho chúng ta hiểu là vì sao những con số đó nó lại có cái sự xuất hiện như vậy. Mình giải thích cho khán giả hiểu là vì sao nó có con số là 1982. Quy luật nó là gì ạ? Với dãy số này thì số ở chính giữa sẽ làm tiêu điểm, và từ đó thì hai số ở hai vị trí đối diện nhau sẽ có trung bình cộng bằng số ở chính giữa. Như ở đây ta có thể thấy thì 2080 và 2096 đều có trung bình cộng là 2088. Okay. Tương tự như vậy thì 1982, 2105 và 1893, 2115. Ok. Thực ra thì nếu như đều màu đỏ là quy luật em đang nghĩ thì có vẻ như là phần đề đã bị sai. Bởi vì thực tế là 1982 và 2105 có trung bình cộng không phải là 2088 mà nó là 2087,5. Em không hoàn toàn chắc chắn là liệu có một quy luật nào khác mà em chưa tìm ra hay không, nhưng mà đó là nghi vấn của em với đề. Em có ý kiến là quy luật của giải này theo em nghĩ là 1893 sẽ cộng hai số ở giữa là thành 89 sẽ thành 1982. Rồi 1982 sẽ cộng hai số ở giữa là 98 sẽ thành 2080. 2080 cộng 08 ở giữa sẽ thành 2088. Ok, em nhận sai. Việc mà Hoàng Hiệp dừng lại và chỉ lại một quy luật đúng khiến mình cũng hơi ngỡ ngàng một chút, cũng là một cảm giác tâm phục khẩu phục. Wow. Chương trình không ra đề sai mà có lẽ là Duy Bách đã chưa có đoán đúng được cái quy luật của dãy số đó. Điều đó chứng tỏ rằng là Hoàng Hiệp có cơ sở chiến thắng trong cuộc thi này bởi vì bạn ấy rất là giỏi. Đôi khi thì trong một tiến trình thì không thực sự nhiều người quan tâm đến quá trình đâu, và kết quả cuối cùng mới là thứ phải được xem xét. Sau 5 cái kết quả như vậy thì cái hàng màu xanh nó ra cái con số là 8527, vì sao vậy? Quy luật gì ạ? Dạ, theo em thấy thì trong dãy này tính từ số thứ 3 trở đi thì giá trị của nó sẽ bằng tổng của hai số kề phía trước nó. Ví dụ như 1982 cộng 1521 sẽ ra 3503. Tương tự như thế 1521 cộng 3503 sẽ ra 5024. Và chúng ta tiếp tục như vậy. Xuất sắc. Vâng thưa quý vị, đó là lượt thi đầu tiên, cấp độ thứ 2. Mọi thứ sẽ khó khăn hơn. Đây là đề của Tóc Tiên. Và đề 2. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhanh hơn á anh. Cái khối lượng phép toán được sử dụng ở vòng 2 này nó nhiều hơn, đa dạng hơn. Đặc biệt là cái tính gây nhiễu khi các viên bi di chuyển đã làm gián đoạn cái khả năng tiếp nhận hình ảnh và thông tin rất là nhiều.
Quy luật ở đây ý, nhiều lúc nó không chỉ có cộng trừ đâu, mà nó lại là cộng trung bình cộng của hai số bên cạnh chia cho số ở giữa. Rồi là thậm chí là có cả những cái phép ví dụ như là lũy thừa hay là nhân nữa. Thì tất cả những cái công thức đấy nó rất là khó. Ở cái đề 2 này á, cái quy luật trùng với quy luật ô màu đỏ của đề thứ nhất. Cái ấn tượng ở ô màu đỏ của đề thứ nhất á, còn cái dấu ấn đó thì mình sẽ tiếp tục quan sát các con số. Anh Bách có thói quen là từ tốn viết số và phải là nhìn xuống và mới viết. Còn mình là thói quen là vừa nhìn vừa viết luôn, mà viết rất nhanh. Thì mình nghĩ là cái thói quen đó đã giúp mình có lợi thế thời gian tốt hơn anh Bách ở cái khâu mà quan sát số. Sẽ có những khu vực được coi là góc chết, đôi khi sẽ mất 1, thậm chí là 2 đến 3 lượt di chuyển mình mới có thể tập trung lại vào cái góc chết đó và tìm ra cái điểm và cái số của mình còn thiếu. Em tìm ra được quy tắc của một màu xanh ngọc, nhưng em chưa biết sắp xếp làm sao. Duy Bách có vẻ đã hoàn thành xong các ô giá trị của mình, nhưng đang đắn đo một điều gì đó. Duy Bách sẽ lựa chọn bấm chuông hay vẫn tiếp tục kiểm tra? Với 3 số đầu tiên, đó là 3 số liên tiếp nhau trong cùng một quy luật, không có điểm khuyết. Như vậy điểm khuyết tương ứng với màu cuối cùng nó vẫn là một dấu hỏi. Điều đó khiến mình bắt buộc phải thử ở một chỗ nào đó. Chậm mà chắc có lẽ là chiến thuật mà Duy Bách sử dụng trong thử thách này. Việc bấm chuông sớm chưa hẳn sẽ đưa ra kết quả chính xác. Vậy nên Duy Bách phải thật bình tĩnh để mang về chiến thắng ở trận đấu thứ 2. Vị trí mình cần thử là vị trí màu xám, đó là vị trí mà mình đứng lại lâu nhất. Việc bị chững lại ở dãy màu xám chắc chắn là khiến mình phải trả giá. Khi mình vẫn đang cố để nhìn lại xem mình đã bị mắc ở vị trí nào thì Hiệp đã bấm. Khi mà sự chính xác nó đạt đến 70-80% thì mình cảm thấy là mình đã nên bấm được rồi. Vì mình nghĩ là chiếm ưu thế tốc độ sẽ gây lên áp lực lớn cho đối thủ của mình. Thực ra thì khi bước vào một trận đấu thì cũng không ai có thể đảm bảo là mình có thể thắng tất cả các trận đấu cả. Mình coi lúc đó như là một bước lùi của mình. Mục tiêu hiện tại chỉ là tìm lại đà và có thể là lội ngược dòng lại thôi. Thế trận vẫn chưa đánh giá được ngay lúc này, nhưng Duy Bách phải cẩn trọng trước một đối thủ nặng ký đầy quyết liệt như Hoàng Hiệp. Hãy cùng chờ xem kết quả như thế nào nhé. Một sự kiện âm nhạc không thể bỏ lỡ, Rap Việt All Star Concert Live Concert duy nhất ngày 30 tháng 1 năm 2021. Đón xem số độc đắc lúc 20 giờ thứ 5 và thứ 6 hàng tuần chỉ có trên HTV2 V Channel. Họ đã hoàn thành bài thi của mình và lần này Hoàng Hiệp vẫn nhanh hơn với 2 phút và của Bách là 4 phút thưa quý vị. Chúng ta cùng xem đáp án của dãy số màu đỏ.
32 23. Đáp án của Bách là chính xác. Dãy số xanh ngọc 3245. Đáp án của Bách là chính xác. Dãy số màu đen 3269. Đáp án của Bách là chính xác. Dãy số màu xám 3324. Đáp án của Bách là chính xác. Và dãy số cuối cùng 3356. Và đáp án của Bách là hoàn toàn chính xác. Hãy xem đáp án của Hoàng Hiệp. Ba hai 23 chính xác. Ba hai 45 chính xác. Quá nhanh. Ba hai 69 chính xác. Ba ba 24 chính xác. Và ba ba năm sáu chính xác. Thưa quý vị, chúng ta đừng vội hớt hải. Nếu như vòng này Hoàng Hiệp mà có thắng tiếp thì Hoàng Hiệp sẽ được 2 điểm nữa là 3 điểm. Nhưng ở cấp độ thứ 3, ai chiến thắng thì sẽ được cộng tới 3 điểm. Có nghĩa là họ vẫn có khả năng huề thêm một lần nữa. Cho nên phần này vẫn chưa quyết định là Hoàng Hiệp đã chiến thắng. Quý vị hãy cùng xem đáp án của chương trình dành cho cái màu cuối cùng. Lần này chúng ta sẽ sổ cái nắp chai trước quý vị nhé. Và đó là con số ba hai chín năm. Đáp án của Bách là 3295. 3295 chính xác. Và đáp án của Hoàng Hiệp là ba hai chín năm chính xác. Wow. 2 điểm nữa cho Hoàng Hiệp. 3-0. Hoàng Hiệp đã dẫn 3-0 trước Duy Bách. Không những dẫn trước về cái khoảng thời gian hoàn thành ngắn hơn mà lại còn hoàn toàn chính xác về kết quả nữa. Quy luật của dãy màu xám là gì Hiệp? Dãy số 4 là mình lấy 1461 cộng 1863 thành ra 3324. Giờ cái kết quả của cái này là nó thuộc về chiến thuật của em nên là Ok. Bách, bạn nói đây là chiến thuật của bạn. Thì quy luật màu xám là gì em? Thực tế thì màu xám có một quy luật, đó là các số ở vị trí chẵn sẽ bằng tổng của hai số kế cận nó. Như vậy thì 1461 cộng 1863 sẽ ra 3324. Còn ở hai bên 1487 cộng 1461 sẽ ra 2948. Và 1863 cộng 2531 thì sẽ ra 4394. Cảm ơn em. Trời ơi, sao mà phức tạp vậy ta? Không hiểu nổi. Quy luật gì đâu mà nó bị lẻ tẻ rồi nó cứ phức tạp thế nào ấy. Kinh khủng thật. Đúng là siêu trí tuệ và đúng là những con người phi thường. Và thưa quý vị, cấp độ thứ 3, các viên bi sẽ di chuyển cực nhanh. Và đây là cấp độ khó nhất. Ai thắng ở cấp độ này sẽ nhận được 3 điểm. Và Duy Bách của chúng ta hoàn toàn có thể cân bằng tỷ số. Trận thứ 3, cấp độ 3, bắt đầu. Cái việc đã thua cả 2 vòng đầu thì vòng đấu thứ 3 này chiến thắng là việc bắt buộc phải có nếu mình muốn tiếp tục thi đấu vòng tiếp theo của siêu trí tuệ Việt Nam.
2 cách để cho thí sinh có thể chọn để tránh sự gây nhiễu. Thứ nhất là thí sinh bắt buộc phải sử dụng short term memory tốt. Bởi vì khi dùng short term memory thì ngay lập tức thí sinh sẽ nhớ được ngay những con số và không cần phải nhìn lên màn hình nữa mà có thể tự tính nhẩm được. Cái thứ hai, thí sinh phải có năng lực cố định hình ảnh để tránh cái sự nhiễu loạn khi các viên bi di chuyển. Thì phần thử thách này mới có thể thực hiện thành công với thời gian ngắn nhất. Nếu tốc độ chậm là một con dao hai lưỡi thì tốc độ nhanh nó cũng như thế. Tỷ lệ bị lỡ sẽ cao hơn rất nhiều do tốc độ chạy của nó. Nếu một người không có khả năng quan sát tốt thì mắt người ta sẽ khó có thể theo kịp tất cả các con số này. Những hình ảnh con số nó chồng lắp lên nhau khiến mình không có phân biệt được những con số. Ngoài ra thì quy luật ở vòng 3 này là cũng tương đối khó, đặc biệt có rất nhiều các phép nhân và phép cộng trừ kết hợp với nhau. Nếu được 2 lần liên tiếp đều bấm chuông nhanh như vậy thì ngoài tốc độ, sự ổn định và khả năng quan sát tốt thì chắc chắn là Hiệp đã có một chiến thuật nào đó cho riêng mình. Cái này nó gây nhiễu đủ kiểu luôn rồi. Nó gây nhiễu đủ kiểu. Nó bị khuất. Nó bị khuất rồi nó bị bóng. Nếu như mà Di Bách không thay đổi chiến thuật, cố gắng giải nhanh hơn thì gần như là Hoàng Hiệp nắm chắc phần thắng trong tay của bạn ấy rồi. Người ta hay nói rằng là giang sơn dễ đổi và bản tính thì khó rời. Không phải 1 phút 1 chốc mà anh có thể thay đổi cái cách suy nghĩ, cách tư duy của mình. Hoàng Hiệp chơi nhanh, vẫn cứ giữ cái phong cách của mình và vẫn cứ là Hoàng Hiệp thôi. Và tôi tin là Hoàng Hiệp thắng. Thực sự tôi rất bất ngờ, phải nói là khủng hoảng khi mà Hoàng Hiệp đã nhấn nút quá nhanh. Và tôi tin rằng đây là trận chiến của chiến thuật chứ không phải là trận chiến của tâm lý. Tốc độ của Hiệp khi giải khá là nhanh, chứng tỏ là về mặt chiến thuật em đều làm rất là tốt. Đáp án thì mình đã kiểm tra rồi, nhưng mình vẫn đứng không đó, bởi vì cũng hơi có một chút tuyệt vọng. Có thể coi như là việc chấp nhận một cái hiện thực mới nó sắp xảy ra chăng? Vì mình rất là tự tin với cái kết quả đề ba của mình nên là khi mình bấm chuông thì mình nghĩ là cơ hội của anh Bách đã hết rồi. Wow, thưa quý vị, lại một lần nữa Hoàng Hiệp bấm chuông trước thời lượng là 2 phút. Rõ ràng là trong cái thử thách lần này, bên cạnh cái tính chính xác thì cái thời gian thi đấu nó có ảnh hưởng và nó có đóng góp ít nhiều đến cái kết quả chung cuộc là xem ai là người chiến thắng. Thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau đến với quy luật và đáp án của các dãy số. Chúng ta cùng xem đáp án của dãy số màu đỏ.
26. Và cùng sổ một lúc đáp án của cả hai bạn. Đầu tiên là của Bách. Chính xác. Của Hoàng Hiệp. Chính xác. Đáp án của dãy xanh ngọc. 156 của Bách. Chính xác. Của Hiệp. Chính xác. Của dãy màu đen. 780 của Bách là chính xác. Và của Hiệp. Chính xác. Dãy 4. Đáp án của chương trình là 9360 của Bách là chính xác. Của Hiệp. Chính xác. Và dãy cuối cùng. Đáp án của chương trình là 18720 của Bách là chính xác. Và của Hiệp chính xác. Hay quá. Thưa quý vị, như vậy rất là rõ ràng. Và đáp án cuối cùng của chương trình mời em. Thưa quý vị, đó là số 3120 của Bách là chính xác. Và của Hiệp chính xác. Và chúc mừng Hoàng Hiệp đi tiếp vào vòng trong. Hai bạn quá xuất sắc. Thật sự đây là một phần thi cực kỳ nghẹt thở và cả hai đấu thủ đều là những người tuyệt vời. Tôi nói thật, Bách mặc dù là ngày hôm nay em bị áp lực về tâm lý rất là nhiều, nhưng mà Bách vẫn cực kỳ bình tĩnh để giải quyết được tất cả những vấn đề của mình. Cho em nói chiến thuật của em nãy em đã không nói luôn. Đối với em thì anh Bách là một người tính toán nhanh lắm. Mặc dù là em rất là tự tin với khả năng tính toán của em, nhưng mà nếu mà em tính toán thuần cả 6 quy luật á thì không có nhiều khả năng chiến thắng. Chiến thuật của em ngày hôm nay á là tập trung giải ra 3 quy luật đầu tiên, và 3 quy luật đầu tiên nó sẽ tạo thành một cái quy luật cuối cùng. Nếu em đoán được quy luật cuối cùng, em sẽ tính được những số còn lại, và em dùng phương pháp thử sai để tìm cái quy luật cuối cùng đó và thử thế các số tiếp theo của giải đó vào số 4, số 5. Khi mà nghe Hiệp chia sẻ về cái chiến thuật của bạn ấy thì mình càng bị thuyết phục hơn nữa. Và chính cái sự chiến lược thông minh nhanh nhạy đó giúp cho Hiệp giải được cái đề bài trong cái thời gian ngắn hơn Duy Bách rất là nhiều. Mình trước một cái đối thủ mình biết là mạnh, mình sẽ sử dụng một cái chiến thuật cực kỳ mạo hiểm, nhưng mà nếu nó đúng thì nó sẽ mang lại hiệu quả cực kỳ cao. Mà Bách làm đúng trình tự của cuộc sống. Với tỷ số 6-0 hoàn toàn nghiêng về Hoàng Hiệp thì Tiên có thể rút ra được một cái kết luận là không phải là Hiệp may mắn hơn, giỏi hơn Duy Bách, mà Tiên rút ra ở đây á, đó là thời gian không phải là thế mạnh của Duy Bách. Từ lúc này em vẫn thấy có một điều mà từ trước đến giờ khi tham gia bất kỳ kỳ thi gì nó vẫn luôn đúng, đó là tâm lý thi đấu vẫn là thứ em yếu nhất. Có lẽ là hôm nay điểm rơi phong độ của em nó không đạt tới hạn nên tốc độ tính toán cũng không được như ý của em cho lắm. Tất nhiên thì em sẽ không phủ nhận, thật sự với tốc độ chơi của Hoàng Hiệp ngày hôm nay thì chiến thắng của em ấy là quá xứng đáng rồi. Thực ra thì em còn lời gì để nói đâu, mà một lời chúc mừng thật tình. Thi siêu trí tuệ là thi về trí thông minh, nhưng thực ra là về bản lĩnh thi đấu, về tinh thần thép khi thi đấu, nó cũng ảnh hưởng rất là lớn đến kết quả chung cuộc. Tôi nghĩ rằng là phần thắng của Hoàng Hiệp là cái phần thắng mà bất ngờ nhất trong tất cả những cặp đấu ở vòng bán kết. Trong một cuộc đấu căng thẳng như thế này thì mọi sự đều có thể.
nếu mà mọi thứ nó diễn ra đúng theo như một kịch bản thì cũng không còn gì để hấp dẫn nữa cả. Những thanh niên ưu tú của xã hội. Đối với em á, thì ngày hôm nay có lẽ là em chỉ là may mắn hơn anh Bách thôi. Còn trong lòng em thì anh Bách vẫn là người giỏi nhất. Tôi muốn nghe cảm xúc của những vị giám khảo ngồi trước mặt tôi. Khi đến vòng casting và đến tận ngày hôm nay thì Hiệp chính là một trong những thí sinh mà chơi được nhiều thể loại nhất của siêu tuệ mùa 2. Và Hiệp cũng là một trong thí sinh tự tin nhất. Hiệp nói rất là nhiều. Cỡ em không? Tương đương anh Thành. Với tuổi đời nhỏ anh Thành mà nói nhiều tương đương anh Thành thì phải nói là tốc độ nói rất là nhanh. Nhưng mà cái bùng của Hiệp rất là thật. Còn đối với Bách khá là ít nói, cứ lúc nào cũng khúm núm. Nhưng mà thật ra nếu mà cần bùng nổ là Bách bùng nổ được ngay lập tức. Và mình không muốn bất cứ ai phải rời xa chương trình cả, nói thật. Hôm nay tôi tiếc vô cùng, nhưng mình có một cái cảm tình rất là đặc biệt với bạn, với những cái gì mà bạn đã làm được, và phong cách bạn dễ thương lắm. Như một cái người cao nhân nhẹ nhàng bước ra, tay thì tôi nói chuyện với quý vị thế này như một ngài bá tước. Quý vị biết không, ngày hôm qua tôi mới vừa giải một cái đề toán cấp quốc gia đó, không ai giải được đâu ngoài tôi. Kiểu vậy đó. Ngày hôm nay đến đây là một cái bạn còn rất là trẻ, đã từng xem bạn Bách là thần tượng của mình. Bây giờ vẫn là thần tượng. Wow, phải nói là tinh thần của hai bạn hôm nay làm cho cái trận đấu này quá hay, quá tuyệt vời thật sự. Tiên thấy sao em? Không có cái gì để chê, không có một cái gì để mà mình phải lăn tăn hết á, ngoài cái việc mà ngưỡng mộ tài năng của hai bạn. Còn về riêng Duy Bách á, thì chính bản thân bạn ấy biết bạn ấy cũng rất là giỏi rồi. Nhưng mà cái tài năng của Bách nó tỏa ra để cho những người đi sau em hoặc là những người xung quanh em ngưỡng mộ như cách mà Hiệp ngưỡng mộ em á. Cái điều đó nó còn khiến em tỏa sáng hơn rất là nhiều. Anh thì anh có lời khuyên cho Bách thế này thôi. Tại vì anh thấy em là nhân tài thật sự. Mình ý thức được mình sở hữu một món quà của Thượng Đế. Chúng ta không chỉ là vui với nó, mà chúng ta nên có trách nhiệm với điều đó. Nhân loại không phải có mấy ai nhận những món quà đặc biệt này như chúng ta. Cho nên anh nghĩ là Bách phải phát huy nó một cách tối đa. Mà nếu phát huy được tối đa thì phải khống chế được nó, phải đến từ tâm lý vững vàng của mình, sự tự tin và bình an trong tim. Niềm tin là do em tạo ra, nỗi sợ nó tự đến. Em đừng cho nó đến thì nó sẽ không đến. Chúc em may mắn. Mời anh Sâm. Hôm nay thì tôi mới gặp Duy Bách. Tôi thì tôi không nghĩ là bạn quá là có cái nỗi sợ gì ghê gớm. Ngược lại tôi thấy bạn là một người khá tự tin. Nó có một cái sự chững chạc nhất định, một cái sự già dặn nhất định. Tôi xem cái trận đấu này thì tôi cảm thấy rất là thích và càng cảm thấy tự hào bởi các bạn trẻ. Thực sự là các bạn là những người không chỉ tài năng, các bạn là những con người đạo đức rất trong sáng. Hai bạn là rất tôn trọng nhau, rất khiêm tốn, mặc dù rất tự tin. Và những cái tố chất đấy nó rất cần và không phải lúc nào chúng ta cũng tìm thấy ở các bạn trẻ. Và cái điều đáng mừng là trong siêu trí tuệ Việt Nam, các bạn đã gieo cho tôi một cái niềm tin tưởng hơn, yêu các bạn hơn và tự hào về các bạn hơn. Cảm ơn các bạn. Với góc độ khoa học, anh Trần Thành Nam thấy sao? Cả Hoàng Hiệp và cả Duy Bách theo tiêu chí của siêu trí tuệ là những cái người mà rất là đa nhiệm. Và thực sự là ở trong cái cặp đấu này, bất cứ ai không có đi tiếp được ấy, thì đều là một cái sự đáng tiếc. 30 thì chưa phải là Tết. Phim hay là cứ phải chờ hồi kết. Đến cái phòng đối đầu mùa 1 với mùa 2 sẽ còn rất là nhiều bất ngờ và thú vị với cả các bạn. Tôi chỉ dám xin hứa như thế thôi. Bình tĩnh, mọi người hãy bình tĩnh. Dạ vâng. Nhưng mà cho tôi cũng xin chia sẻ với cả Duy Bách một chút. Thực ra là chúng ta nhìn thấy hai chiến binh ở đây này. Một người là có vẻ là extrovert, tức là hơi là hướng ngoại ra bên ngoài. Còn Duy Bách là hơi bị introvert một chút, hướng nội. Nhưng mà thực sự là những cái tính cách nào nó đều có những cái điểm mạnh mà không thể thay thế được. Cái quan trọng là chúng ta phải tìm cách nào đấy chuyển hóa tất cả những cái năng lượng, những cái điểm mạnh của chúng ta để phát huy được nó vào trong những cái thời điểm quyết định. Cảm ơn anh ạ. Và buộc lòng phải chia tay Bách ở đây. Cảm ơn em đã cống hiến rất nhiều cho chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Anh chúc em thành công và luôn tự tin. Em cảm ơn. Okay. Và chúc mừng Hoàng Hiệp tiếp tục giữ được vị trí của mình là một thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Trước khi nhận lại cúp danh dự thì em cũng có muốn nói một vài thứ. Đó là sự ở mùa 2 thì em cảm thấy có rất nhiều bạn giỏi, nhưng mà đến bây giờ thì em thấy là khả năng của em đang là tốt nhất trong 19 năm qua, nên là em hy vọng em có thể gửi lời khiêu chiến tới anh Huy Hoàng của mùa 1.
Tôi khoái mấy cái này quá. Mà nó nói là tốt nhất trong 19 năm qua mà ổng mới 19 tuổi. Thì đó, nói tức chứ. Nhưng không sao, giới trẻ thường tự tin và làm những điều bứt phá mà chúng ta không thể đoán được. Và đó đến từ một siêu trí tuệ Việt Nam 19 tuổi, Hoàng Hiệp. Hay quá. Anh sẽ gửi lời thách đấu của em đến với Huy Hoàng và cũng chúc cho cái trận đấu đó có thể xảy ra. Nếu mà trận đấy mà nó diễn ra thì tuyệt vời. Cho dù là ai thắng đi chăng nữa thì cuối cùng cái siêu trí tuệ Việt Nam sẽ lại có thêm được một cái cuộc đối đầu rất là hay, đáng xem. Cảm ơn Bách rất nhiều. Thank you. Mời em nhận lại cúp danh dự của mình. Tôi là con tim tôi luôn sẽ chứng minh thay điều kỳ diệu trong tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, tôi như ánh sáng. Như vậy là tất cả những siêu trí tuệ Việt Nam ở vòng cuối cùng đã lộ diện. Một lần nữa xin được khép lại show phát sóng cuối cùng của vòng thi đối đầu ở đây. Chương trình do V-Channel thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V-Channel. Chương trình được phát sóng song song trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Vion không thể rời mắt. Chúng tôi xin được cảm ơn hai đơn vị tài trợ chính: Sting vì cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt, và mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Hẹn gặp lại vào đêm chung kết của siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2. Tuần sau, đêm chung kết, màn giao đấu giữa các siêu trí tuệ Việt Nam mùa 1 và mùa 2. Gương mặt nào sẽ trở lại để tranh tài? Hãy chào đón sự trở lại của Hà Việt Hoàng, Tuấn Phi. Ai sẽ giành chiến thắng? Cái tinh thần của đối thủ hiện nay đang hơi chao đảo. Em có nghĩ em có tự tin không? Thì em đến đây cũng đã chuẩn bị tâm lý và tự tin rồi. Với một cái đối thủ mà khá là tự tin như vậy, làm cho em cảm thấy áp lực hơn, hay là em lại càng muốn tự tin hơn? Em xem Đức Giang giọng nghe đông đội, cùng đậu và chiến thắng một phần thủy chứ không phải là chiến thắng nhỏ. Xin chào những tân binh của siêu trí tuệ Việt Nam. Hãy cẩn thận vì Hà Việt Hoàng của 2021 mà các bạn sắp sửa đối mặt là một phiên bản nâng cấp hơn của chính tôi ngày trước, điềm tĩnh hơn, giàu kinh nghiệm hơn và hướng tới những mục tiêu cao hơn. Đón xem tập tiếp theo của siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 sẽ được lên sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần